Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục có một nhân vật chiếm được rất nhiều tình cảm của người hâm mộ, đó chính là Đường Hạo. Tuy nhiên, có rất nhiều người chưa biết về sức mạnh thực sự cùng cuộc đời đầy cay đắng của ông. Vậy thì ở video ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu về cuộc đời cũng như sức mạnh của Đường Hạo các bạn nhé. Đầu tiên, từ khi sinh ra, Đường Hạo đã là một thiên tài của Hạo Thiên Tông, ông được Đường Thần đánh giá còn cao hơn bản thân mình rất nhiều. Và thực tế đã chứng minh, chỉ sau ít năm ngắn ngủi, Đường Hạo rất nhanh đã trở thành thiên tài của Hạo Thiên Tông và được Đường Thần truyền lại cho tuyệt kỹ Đại Tu Di Chùy. Điều này cũng đồng nghĩa, tương lai, ông chắc chắn sẽ trở thành tông chủ. Thế nhưng đáng tiếc, Đường Hạo đã đem lòng yêu mến một người con gái là A Ngân, một cô gái là hồn thú hóa hình. Bởi vậy, cái ngày A Ngân sinh ra Đường Tam, cô ấy cùng Đường Hạo đã bị Thiên Tầm Tật truy đuổi. Và trong cái ngày đó, vì chưa đột phá phong hào đấu la, thế nên Đường Hạo đã không thể bảo vệ vợ của mình. Cuối cùng, vì cứu lấy Đường Hạo và con trai, A Ngân đã chọn cách hiến tế bản thân mình cho Đường Hạo. Và cũng nhờ vậy, Đường Hạo từ đây đã chính thức trở thành phong hào đấu la trẻ nhất lịch sử và sở hữu hồn hoàn thứ 9 là 10 vạn năm. Và rồi, khoảnh khắc sau đó, trong cơn thịnh nộ của mình, cầm Hạo Thiên Chùy trong tay, Đường Hạo đã lập tức đập nát cốc đấu la cùng quỷ đấu la và Thiên Tầm Tật, khiến hắn ta trọng thương nghiêm trọng. Và nhân cơ hội Thiên Tầm Tật bị Đường Hạo đánh trọng thương, Bỉ Bỉ Nông đã liền ra tay sát hại hắn ta để trả thù cho sự trong trắng của nàng. Thế nhưng, sau khi Thiên Tầm Tật qua đời, Thiên Đạo Lưu mặc dù biết ai lấy mạng con mình, tuy nhiên, ông vẫn đổ hết tội lên đầu Đường Hạo. Tuy vậy, dù cho đích thân tự mình ra tay, Thiên Đạo Lưu 5 lần 7 lượt vẫn để Đường Hạo chạy thoát. Còn Đường Hạo, ông cũng chính thức quy ẩn từ đây, phải rất lâu sau, ông mới quay trở lại. Và ngày trở lại, ông đã khiến tất cả phải khiếp sợ khi một mình đối chiến và đẩy lui 7 gã phong hào đấu la của Vũ Hồn Điện, khiến tất cả đều phải kinh hãi. Tuy vậy, sau trận chiến này, Đường Hạo đã chặt đứt một trong một tay để trả lại 2 khối hồn cốt cho tông môn và lại quy ẩn một lần nữa. Thời gian trôi qua, khi Đường Tam từ Hải Thần Đảo trở về, anh ấy đã đem lại rất nhiều niềm vui cho Đường Hạo. Đầu tiên là hồi sinh A Ngân, sau đó là hồi phục lại tứ chi cho phụ thân mình, giúp ông khôi phục lại bộ dáng mạnh mẽ nhất. Để rồi qua đó, Đường Hạo chẳng những trở lại bình thường, ít lâu sau, ông còn trực tiếp đột phá 97 cấp. Và rồi sau đó, ngày Hạo Thiên Đấu La trở lại, ông đã khiến toàn bộ đại lục phải khiếp sợ. Khi cầm Hạo Thiên Chùy trong tay, chỉ với 3 chùy đánh ra, ông đã khiến Kim Ngạc Đấu La mặt mày tái mét và phải chấp nhận thất bại. Càng kinh khủng hơn, tại trận chiến Thạch Gia Lăng Quang, sau đó, Đường Hạo trong lúc lao lên cứu con trai của mình, ông còn cùng lúc bảo tạc cả 9 các hồn hoàn. Đón nhận một cách đó, ngay cả Bỉ Bỉ Đông cũng phải kinh ngạc. Một đòn này thậm chí đã đạt tới được lực lượng thần cấp. Và sở dĩ Đường Hạo làm được điều này cũng bởi vì ông có trong mình những luồng sức mạnh vô cùng kinh khủng. Đầu tiên là hồn hoàn. Đường Hạo ngoài sở hữu 8 cái hồn hoàn chuẩn chỉ, ông còn có cái hồn hoàn thứ 9 là 10 vạn năm. Thứ hai, ông chẳng những có 2 khối hồn cốt của tông môn ban tặng, mà trước đó trong quá trình buôn ba tại hồn sư giới, ông còn liệp sát được rất nhiều hồn thú cường đại và thu được tận 4 khối hồn cốt và sử dụng nó cho mình. Cũng bởi vậy, trên người ông có tận 6 khối hồn cốt vô cùng cường đại. Điều này làm Hạo Thiên Chùy của ông được gia tăng một nguồn sức mạnh rất lớn. Và không chỉ có thế, ngày ông xông pha đại lục, trong lúc ở tại Sát Lục Chi Đô, ông còn lấy được sát thần lĩnh vực phụ ra cho Hạo Thiên Chùy. Cũng chính bởi điều này, Hạo Thiên Chùy của ông mới tràn ngập sát ý và trở nên đáng sợ như vậy. Và cuối cùng, đặc biệt nhất vẫn là tuyệt kỹ mà ông sử dụng, đó chính là Đại Tu Di Chùy. Theo như lời Đường Thần, nó vốn nên là thần kỹ. Tuy nhiên, ấn tượng nhất trong tuyệt kỹ này có một phương thức vô cùng đặc biệt được Đường Hạo nhiều lần sử dụng, đó chính là tạp hoàn. Và có lẽ, theo mình, đây mới chính là thứ làm nên tên tuổi của Đường Hạo. Mỗi lần xuất hiện và tạp hoàn, ông đều khiến sức mạnh của mình bùng nổ tới mức độ kinh người, ai nấy nhìn qua cũng đều phải khiếp sợ. Có thể nói, cuộc đời cùng với sức mạnh của Đường Hạo quả là đặc biệt đúng không các bạn? Video đến đây là hết rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.